Đây là cửa gió khuếch tán vành khăn nhôm, dùng trong hệ thống thông gió và điều hòa không khí. Sản phẩm được thiết kế với nhiều vòng nang đồng tâm, giúp phân phối và định hướng luồng gió ổn định trong không gian. Kết cấu bằng nhôm có trọng lượng nhẹ, bề mặt sơn tĩnh điện sạch và dễ đồng bộ với trần hoàn thiện. Dòng cửa gió này phù hợp cho sảnh lớn, nhà xưởng, showroom và các khu vực có trần cao. Tenda Việt Nam nhận sản xuất theo kích thước, màu sơn và yêu cầu thực tế của từng công trình.